9. Thự hầm ứ hế tế bào ca từ sớm, rất rẻ dễ mua ở chợ. TILGUOV ít khách hàng Á. Thự hầm 1. HALAG. Nhờ ó tá dụ G hố G ca mà hát mẽ. KHALAG TRG số 20 thự hầm hố GUG thư hà G đầu D chu G tâm UG thư QUOG A nhật OG bố. Hều gầy ó DU là hờ hàm LUOG gli LD ó TRG KHALAG ó khả á G ứ hế sự HTRE của tế bà. Nhờ vậy, ăn khoai lang thường xuyên mố gầy có thể thực hành khả á GME dị hát của hú G ta và UG ó thể ứ hế ca. Thự hầm thứ 2. Nấm HUOG. Hô G hỉ hát ều DHDUOG. Tốt hát xứ khỏ. HLTATRG nấm HUOG ó thể TAGUOG ME dị hát. GAGK. Thự hầm thứ 3. Ế mạ hát. Hàm LUOG hất sơ ATRG IM mạ hát ó tá dụ GHA thủ hất bé TRG DUG ruột và GU thú đầy hu độ G ruột. Từ đó G ảm quy đạ chữ trà G. Thự hầm thứ 4. Tỏ. Lâu ai tỏ vỗ ổ T ế G hố G ung thư. Êu ai ó DU là vì tỏ rất G ầu ôn. Hất ai khô G hỉ ó thể TEOD ệt V khứa Hải Phòng mà ỏ GAGK rất hát hiệu quả. NGA ra. Tỏ rất G ầu VLUGSL. Ó tá dụ G hố G si hóa. Thự hầm thứ 5. Cà rốt. Hàm LUOG ATTRG rốt ó tá dụ G hò G hố G KH hiệu quả. Lý đê vì yếu TH yếu BAT sẽ gây ra H đều LABHK. Đó là vì AT ó D á tí H hố G si hóa và LA bỏ hứ G tế bà đột BIE. Thự hầm thứ 6. Cà hua. TRG hua hứa H ều LI. Bá sĩ HBS hua AG hí thì AGG ầu LI. Chất này ó tá dụ G hố G si hóa và GUGAGH đều LABHK. Thự hầm thứ 7. Hà huyện Tây. Cú GGOG hư tỏ. TRG Hà huyện Tây UG hứa ôn. Nhờ đó mà Hà huyện Tây UG hí hát là thự hầm ó tá dụ G hố GKH hiệu quả. Thự hầm thứ 8. Mướp đắng. Mướp đắng ó thể GUGAG. Hò G hố GKH hiệu quả. NGA ra hất si hóa ó TRG mướp đắng OGUTAG để khá GH ơ thể. Thự hầm thứ 9. MAG Tây. MAG Tây rất G ầu GUIE tố VLUGSL. O khả AG hố G là quá chỉ hát si hóa và GAGKH hiệu quả. Thự hầm thứ 10. OGA sa hát. Một GH yếu DUOG bố chê tạ hí SH thấy. Á hà KHA họ từ TRUOG Harvard đã HHA từ 3. DLRBLI 3C hứa TRG BOG sa hát có thể trở sự hì hát thà hát khố U. Ngoài ra để ngừa ca, bạn cần .1. Tập thể dục thể thao. Dù là chạy bộ, bơi, yoga, đạp xe, thì đều rất tốt cho sức khỏe. Bởi sau khi vận động, thể chất và khả năng miễn dịch trở nên mạnh hơn và khả năng tái phát U, N, G, T, H, ư sẽ nhỏ hơn. U, N, G, T, H, ư xương không phải là hồi kết. U, N, G, T, H, ư thực quản. Biện pháp điều trị, cách chăm sóc và phòng ngừa. Tập thể dục rất quan trọng đối với sự phục hồi của bệnh nhân U, N, G, T, H, ư. Ví dụ như đối với bệnh nhân xạ trị, tập thể dục thể thao hợp lý có thể thúc đẩy sự phục hồi nhanh chóng của chức năng tạo máu, giúp cơ thể sử dụng nhiều tế bào miễn dịch và các chất miễn dịch, nâng cao toàn diện khả năng kháng bệnh. Tập thể dục còn ngăn ngừa và giảm loãng xương, giảm tai biến. Tập thể dục phù hợp và thường xuyên có thể làm giảm hiệu quả sự tái phát và di căn của U, N, G, T, H, ư phổi, đồng thời cải thiện đáng kể thể lực và chất lượng cuộc sống của người bệnh. Tất nhiên, nên chọn bài tập phù hợp với thể trạng của bản thân và tránh các bài tập thể dục cường độ cao. 2. Không thức khuya. Theo nghiên cứu, giấc ngủ giúp tăng cường khả năng miễn dịch. Những người ngủ đủ rất có hiệu suất kích hoạt các tế bào T trong cơ thể cao hơn những người ngủ kém. Tuy nhiên, rối loạn giấc ngủ là một biến chứng phổ biến của bệnh nhân U, N, G, T, H, ư. Cơn đau vết mổ và những cảm xúc tiêu cực khác nhau sau khi phẫu thuật có thể khiến bạn không thể ngủ yên. Bất kể bạn khỏe mạnh hay từng bị U, N, G, T,
Hãy cố gắng cải thiện chất lượng giấc ngủ. Cố gắng đi ngủ và thức giấc vào một giờ cố định và kiên trì trong thời gian dài. Tắt máy tính và các thiết bị điện tử khác trước khi đi ngủ. Tránh ăn no trước khi đi ngủ. Tắm nước nóng. Đọc sách. Thiền trước khi đi ngủ. Hạn chế tiêu thụ caffeine, cà phê, trà, soda và uống rượu. 3. Tắm nắng. Theo nhóm nghiên cứu từ Đại học McGill, vitamin D có thể làm chậm quá trình tế bào U, N, G, T, H, chuyển từ tổn thương tiền U, N, G, T, H, sang trạng thái ung thư và kiểm soát sự phát triển của tế bào U, N, G, T, H, đối với bệnh nhân U, N, G, T, H, phổi. Vitamin D là một trong những yếu tố giúp giảm nguy cơ vo, NG-RO-U, N, G, T, H, phổi, đồng thời giúp ngăn ngừa các phản ứng có hại có thể xảy ra trong quá trình điều trị bằng liệu pháp miễn dịch. Cách đơn giản nhất để bổ sung vitamin D là tắm nắng đúng cách, nhưng lưu ý tránh nắng gắt. Phơi nắng khoảng 10 phút mỗi ngày có thể mang lại hiệu quả tốt. 4. Ăn uống lành mạnh. Sức hấp dẫn của nhiều món ngon như thịt nướng, gà rán, lẩu khiến nhiều người không thể cưỡng nổi. Tuy nhiên, nếu ăn quá nhiều không chỉ khiến bạn tăng cân mà còn làm tăng nguy cơ tái phát U, NGT, H, và di căn. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng béo phì do chế độ ăn nhiều chất béo sẽ nuôi tế bào ung thư và khiến các tế bào miễn dịch bên trong khối U bị chết đói, làm suy yếu khả năng chống ung thư và đẩy nhanh tốc độ phát triển của khối U. Ngoài ra, ăn kiêng mù quáng và đơn giản hóa chế độ ăn uống là không tốt. Cố gắng cân bằng dinh dưỡng, ăn đủ chất đạm và kiêng kỵ hợp lý mới giúp cơ thể có đủ dinh dưỡng, nâng cao khả năng kháng bệnh, phục hồi thể lực. 5. Giữ cân nặng bình thường. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng béo phì có thể ảnh hưởng đến sự tái phát của U, N, G, T, H, gấp nhiều lần so với những người có cân nặng bình thường. Phụ nữ béo phì có nguy cơ T, 5, O, NG vì U, NGTH, cao hơn 88%. Vì vậy, khi bạn ăn quá nhiều, không tập thể dục, khiến cân nặng tăng mất kiểm soát, khả năng ung thư rất cao. Hãy cố gắng chú ý giữ gìn vóc dáng. Đây cũng là biện pháp để ngừa U, NGTH. 6. Tránh xa bức xạ. Để tránh bị U, N, G, T, H, nhiều người đến bệnh viện yêu cầu chụp CT để phát hiện và điều trị sớm. Theo tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới, an toàn cho cơ thể con người khi tiếp nhận lượng bức xạ không quá 5 mSv/năm. Mặc dù dưới góc độ tầm soát khối U, việc kiểm tra công ty có lợi cho sức khỏe nhưng chụp công thức quá nhiều trong thời gian ngắn cũng có hại. 7. Bỏ thuốc lá và rượu. Như chúng ta đã biết, hút thuốc lá là một trong những nguyên nhân lớn gây ung thư. Thuốc lá rất có hại cho hệ hô hấp của con người. Chất nicotine có thể gây ung thư trong tế bào. Còn uống nhiều rượu gây kích thích mạnh vào màng nhầy của đường tiêu hóa. Rượu cũng cần được chuyển hóa bởi gan. Đối với một bệnh nhân có gan đã bị suy yếu, nó sẽ làm tăng áp lực đối với quá trình chuyển hóa gan. Lâu dần có thể dẫn đến ung thư gan. 8. Khám sức khỏe định kỳ. Sự phát triển của tế bào ung thư là một quá trình lâu dài, nhưng do ảnh hưởng của chế độ ăn uống, thói quen sinh hoạt và các yếu tố khác nên nó sẽ phát triển nhanh hơn. Do đó tế bào ung thư rất ngại bạn đi khám sức khỏe định kỳ. Thông thường trong vòng 2 năm kể từ khi kết thúc điều trị khối U, bác sĩ sẽ khuyên bạn nên kiểm tra lại định kỳ 3 đến 6 tháng một lần và từ sau năm thứ 5, mỗi năm đi kiểm tra một lần. Bởi vì phẫu thuật, hóa trị, xạ trị không thể loại bỏ hoàn toàn tế bào ung thư. Có thể có những tổn thương không được phát hiện và ẩn ở một số bộ phận. Tế bào ung thư ẩn mình trong cơ thể và luôn tìm cơ hội tạo sóng trở lại. Khi sức đề kháng của cơ thể suy giảm sẽ tái phát tại chỗ và di căn xa. Mấu chốt của việc phòng ngừa và điều trị nằm ở việc phát hiện sớm, chẩn đoán sớm và điều trị sớm. 9. Bật máy hút mùi. Mở cửa sổ thoáng gió phòng bếp. Nhiều phụ nữ không bật máy hút mùi trong khi nấu nướng trong bếp cũng dễ tăng nguy cơ bị ung thư. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng nồng độ khói dầu sinh ra trong quá trình nấu nướng tương đương với việc đốt 96 điếu thuốc lá trong 6 giờ trong một văn phòng kém thông gió. Khói dầu cũng sẽ đi sâu vào hệ hô hấp dẫn đến nguy cơ ung thư tăng gấp đôi. Vì lợi ích của sức khỏe, không nên để nhiệt độ dầu quá cao khi nấu và không đợi đến khi dầu bốc khói rồi mới bắt đầu nấu. Đồng thời, hệ thống thông gió của máy hút mùi phải được thông suốt.
Đồng thời phải vệ sinh và bảo dưỡng máy hút mùi thường xuyên. 10. Tâm trạng tốt. Những người lạc quan có tỷ lệ tái phát ung thư thấp và thời gian sống sót lâu dài. Lo lắng, trầm cảm, căng thẳng, sợ hãi, bi quan và các vấn đề tâm lý khác là cảm xúc không thể tránh khỏi của nhiều bệnh nhân ung thư. Nhưng tâm trạng lại liên quan mật thiết đến sự xuất hiện, phát triển, di căn và tiên lượng của tế bào ung thư.